Wow. Nước này mình vẫn dùng không gì? Vẫn dùng. Bao nhiêu nước lạnh. Vậy là xào cua nè cả nhà. Wow, một cái gọi là cái chảo cua. Chảo cua. Là, xào tới 2 mẻ rồi. Ôi, những câu nói trên bàn đây làm cho đầu tôi phải suy nghĩ nhiều. Hát tạm rồi. Xin chào cả nhà, Gia Phú, Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn bánh canh cua, một địa chỉ rất là nổi tiếng ở chợ Tân Định, ở gần chợ Tân Định, đường Trần Khắc Trân 87 Trần Khắc Trân nha cả nhà. Bánh canh cua Tuyết. Không, Tuyết là mình gọi quen thôi, bây giờ là bánh canh cua 87. Đó, giờ bán, giá tiền. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào trong, quay ngược thời gian để xem lại cái câu hát ngày xưa, cái cách thức mà chuẩn bị ở tiệm bánh canh cua này, và câu hát mới gần đây mình sáng tác. Đã không quay thì qua thôi, quay là quay cho đúng, quay thêm các khâu đồ ăn cho thêm đặc sắc. Rồi, đừng quên ủng hộ kênh bằng cách like, share cũng như là nút subscribe. Cảm ơn cả nhà. Rồi, giới thiệu với mọi người, đây là chị Tuyết, chị chủ của bánh canh cua Tuyết. Hiện nay là bây giờ là buổi sáng, bây giờ là chị Tuyết hình như là đang luộc thịt với lại tôm hả chị? Đúng rồi, luộc thịt luộc tôm để chuẩn bị chút là ra dọn hàng. Dạ. Rồi. Cái này là mình dùng cái phần gì của heo hả chị? Lấy nói chung là thịt nạc mà mỡ ít thôi. Dạ. Nạc mà mỡ ít thôi. Đây là thịt ăn kèm trong cái tô bánh canh đúng không chị? Đúng rồi. Rồi cái nước thì mình có dùng đó, mình đã dùng nước lèo để mà mình nấu nước lèo á. Dạ. Nên khi mà mình luộc á, lúc nào mình cũng phải rửa muối cái nọ sạch sẽ hết rồi để cho ráo bắt đầu mình mới luộc. Rồi thì nước nó mới thơm, nó ngon. Ôi, tản không à. Ngày là mấy bao nhiêu ký không chị? 25 kg. 25 kg thịt này. Cứ lâu lâu là phải mở ra vớt bọt. Vớt bọt cho thịt nó sạch á. Dạ. Nước lèo nó cũng sạch đó. Vậy nó mới trong cái nước. Mình làm ở đây á, nên là nấu bên, nên là người ta thấy ngạc nhiên, nó thắc mắc cái chỗ là hải sản mà nó không bao giờ nó bị tanh hôi hết trơn á. Dạ. Nó lại vậy, mình phải kỹ, nó kỹ chừng nào thì nó cái nước lèo nó lại thơm nhiều thì đó. Nhưng mà mọi người cũng có thể nhìn thấy thì cái lượng bọt không có nhiều, tức là chắc là cái quá trình sơ chế lúc đầu của chị là làm cũng kỹ. Cái sơ chế chị là phải ngâm muối rồi cho nó ngọt đi. Dạ. Cạo lông heo thì cái nọ đó, cái da nè, không? Lúc nào cũng sạch đó. Không? Đáng ngon. Lúc nào cũng sạch đó. Đó, nó ngon. Đó. Không có một cái vết gì hết. Đó, nó sạch sẽ vậy. Bây giờ là chị Tuyết sẽ luộc tôm tươi hết luôn á nha cả nhà. Wow. Chín liền luôn. Cả nhà ơi, cả nhà nhìn nè cả nhà, đây là những sợi bánh canh. Ủa cái này chị Tuyết là luộc lúc nào, trụng lúc nào? Cái này sáng là bắt đầu là 5 giờ mấy 6 giờ bắt đầu chuẩn bị làm cái phần này rồi. Làm phần này là để mình phải làm cho thật là sạch. Dạ. Chứ để không thôi là nó ảnh hưởng tới chua nước lèo. Dạ đúng rồi. Nên mình phải làm thật là sạch, tại vì lúc nào ở trong này nó cũng có một chút bột chua hết, nên là
nó ảnh hưởng với nước lèo vậy lắm, nên mình phải rửa thật là sạch, Gọi nước là trong luôn. để bán nguyên ngày hết nóng Đúng này rồi, luôn. đúng rồi. Tất cả là khoảng 28 thùng đó cả nhà. Đếm là 28 đếm rồi. Ủa, lộn. Không, 4, 3, nãy đúng là đếm lộn. 4, 12, 15. Có dép rồi bán rồi Bị sao thấy bị ngáo rồi. một họ vậy là khoảng bao nhiêu ký vậy? Một thùng này là khoảng 15 kg. Dạ. Wow. Đó, thịt chín rồi cả nhà ơi. Chín rồi. Đây, thịt chín sẽ được bỏ vào thau nước này, săn cái thịt lại, nguội cái thịt. Rồi, nặng lắm. hút ba mấy năm rồi. Nó lực dữ lắm. Luộc chuột có lên tới Lên mức cơ độ lên nào. chuột luôn. Lên cơ luôn. Nó nặng lắm á. Wow. Nếu mà mình quen rồi, làm nó quen. Ok, hồi lâu có ai mà ở nước ngoài người ta ăn người ta quay chị không? Có chứ, nhiều à. Ở nước ngoài, ở Mỹ hầu như là có nhiều người quen á. Ta về trời ơi, biết sao mày nổi tiếng bên Mỹ ai cũng biết mày hết. Nên mình mới biết chứ mình đâu có qua đó mình biết. Chỉ có qua nước Úc rồi mình qua thôi, chứ còn nước Mỹ mình chưa đi. Mình té. Rồi, tôm chín rồi. Ồ, nó nổi lên hết rồi nè. Bỏ hàng kia con để hàng nữa. Giờ là vớt bọt. Nước này mình vẫn dùng không gì? Dùng. Bao nhiêu nước lạnh. Qua cái nồi nước lạnh này nó sẽ cứng tôm. Dạ. Để còn hơn. Đánh mình để văng. Mình luộc tới vậy nè. Dạ. Thứ nhất là mình cũng được cái nước lèo nó ngọt. Thứ hai nữa tôm nó chắc. Thì tôm nó không có chắc. Nó cũng vẫn ngọt nhưng mà mình không có cái nước của nó không có, mình dùng cái nước để mình nấu nước lèo thì nó không được ok lắm. Dạ. Nên mình phải cho nó tới luôn. Thơm quá, cái mùi gạch tôm á cả nhà. Nó hòa với nước lèo á, nó bay mùi lên á. Con vớt Thèm con nào con nấy mập ú nù à. Này gọi là tôm gì nè, size gì quên rồi đó. Size này là size 30 size 34 34. 34 hoặc 35 con 1 kg. Dạ. Thì nhớ cái gì size mấy không nhớ. Size là có tùy theo size. Nhưng mình bán ở đây là tôm 30 mấy con ký không à. Dạ. Có khi không có tôm mình cũng phải dùng tôm 32 con ký nữa. Nên nó hơi kệ, nó hơi thích chút xíu. Cũng không sao, nhưng miễn sao rồi khách được ăn tôm to là được rồi. Dạ. Ở đây là bán tôm là tôm chuẩn luôn. Rồi, đó, hồi nãy là cái nồi là nhỏ thôi, bây giờ là cái này là nguyên cái thau bự luôn. Mọi người có thể thấy đó là các bạn ngồi lột từng con, đầu quăng bên đây, đầu vỏ quăng bên đây, thịt tôm để bên kia. Đó, hy vọng chơi đồ hàng không vui cả nhà. 4 người ngồi lột tôm, mình không có bao tay nên mình cũng không dám phủ lột. Những con tôm rất là to. Ủa cái này mình lột xong á chị Tuyết có phải mình để nguyên gì hay mình có phải để mát gì không? Không, có nghĩa là giờ mình làm cái này xong nè, mình Dạ. chuẩn bị là mình ra bán rồi mình đổ ra luôn. Dạ. Đó, một con tôm vậy thấy đã mắt không? Một con tôm này. Tôm này là 32 con chứ không gì. 32 hoặc 34 con. 2, 3, 4. Cả nhà nhìn cái tốc độ là lột tôm rất là lẹ. Bây giờ hiện tại là cả nhà biết Phú nghĩ gì không? Phú đang nghĩ là mình phải gì mình có cái kỹ năng này đi ăn ở ngoài hàng quán lẩu tôm hay gì á, lột ăn tôm rất là lẹ. Đó. Chung là bây giờ mình đang ngồi nhìn mọi người cắt chanh và cắt thịt. Đó, chứ quay những cái lúc mà quay những cái chế biến gì rất là vừa cực người làm mà cũng cực người quay nữa cả nhà, tại vì đôi khi cái diện tích nó không có đủ và mình lại làm cản trở cái thời gian mà chuẩn bị á. Đó. Rồi, chanh trái nào chanh trái bự nè. Cái thịt mà mọi người đang xem, nếu mà mọi người nhìn gần á sẽ thấy được cái miếng thịt được luộc á, nó săn cái thịt lại và nó vẫn còn cái độ hồng hồng của miếng thịt. Đây là cái mẻ thịt thứ hai.
mà nãy chúng ta xem thấy luộc đó cả nhà, Đúng rồi. còn nóng hổi luôn. Hiện tại tụi mình vẫn đợi một cái công đoạn nữa để quay cho cả nhà. Thì đang nấu đợi thì có một cái nguyên liệu để được giao tới. Đó mọi người, là gì? Nhìn không biết đâu ha. Để mình dở lên. Đó là bánh quẩy. Hồi nãy nghe bạn kia nói là 200 cái luôn chị. 200. Là còn nữa. Sẽ còn giao tới nữa. Tới đầu hàng. Ồ, cái bánh quẩy này dài quá ha. Mới ra lò luôn đó cả nhà. Dài. Cô cắt rồi xong bắt đầu bỏ vô bịch nè. Để bịch sẵn nè cả nhà. Ồ, vậy là xào cua nè cả nhà. Wow. Đó, mình sơ chế mình phải làm thật là sạch luôn á. Cái này là mình sử dụng cua bình thường hay là cua cúm chị? Em thấy có nhiều người là mình sử dụng cua cúm luôn chị. Cúm á, là nó khác. Nha. Cái này á, nó không phải là cúm. Cái này gói là gói của cua đó. Dạ. Gói cua ở trong cái gói của nó. Nó Cua biển luôn. Nó là dạng cua biển. Dạ. Tại vì có nhiều em đi quay nhiều á, nhiều khi quay súp hay ấy, mọi người cứ nói comment nói là càng cúm chứ không phải là càng cua. Cúm nó nhìn là biết liền à. Cúm của nó bẹ bẹ. Dạ. Đó, cho nên Phú hỏi để cho mọi người hình dung ha. Bây giờ chị phi dầu tỏi nè. Quá trời cua luôn. Ủ luôn á. Rất là công phu. Bánh canh cua chị Tuyết nổi tiếng chợ Tân Định. Tính ra bao nhiêu năm rồi hả chị Tuyết hả? Mình bán. Nghề này hả? Dạ. Nghề này là 3 mấy năm rồi đó. Này là 30 mấy năm rồi. Hồi lúc mà còn 10 mấy tuổi, bây giờ là nó gần 50 tuổi rồi. Đó. Cua miếng nào cũng ấy rồi. Nhìn mập mạp cái ngộ luôn nha. Bóng bóng rồi. Bóng bóng rồi. Chưa đâu, cái này còn có công đoạn sau nữa. Không có đơn giản vậy đâu. Wow, một cái gọi là cái Chảo cua. chảo Có nghĩa cua. là xào tới 2 mẻ lần. 2 mẻ có nghĩa là một chảo này rồi. Dạ. Là tiếp theo thêm một cái chảo nữa. Đó. Rồi, nhìn hoành tráng quá. Mọi người biết không? Nói chung là tại vì hiện nay là sau khi dịch đó là chị Tuyết bán lại cái khung giờ mới là 11 giờ. Cho nên những cái việc làm này nó rất là gấp rút. Mà máy móc quá thì phải đợi tới đợi lui. Cho nên là không có bắt kịp được những hình ảnh cho cả nhà. Đó, nhưng mà cũng vẫn cố gắng lấy được cái lúc này. Cái này là lúc sớm là chị có làm gọi là sao ta? Trụng luộc luôn đúng không chị? Mình Nấu trụng cua xong bắt đầu là mình sơ chế như là gia vị cái nọ mình ướp sẵn đó, là chuẩn bị bắt đầu cho nè, tỏi phi nè. Tỏi phi bắt đầu mình phi dầu lên, đó mình xào nó lên thôi. Đó, chỉ có vậy thôi. Nó cũng đơn giản lắm, không có gì. Nhưng mà quan trọng nhất á, là mình làm sao đừng có cho bể cua thôi. Dạ. Cua nó không bể cái đó là quan trọng nhất. Đúng rồi. Là cái vị nó làm sao mình nêm cho nó đậm đà, cho nó ngon. Cái này là mình xài toàn càng không hả chị? Đúng rồi, cái này là gói. Gói. Càng với gói. Càng với gói. Là cái phần thịt đó. Gói là cái phần. Cái này là em bé ăn vẫn được luôn á. Có nghĩa là lấy xương ra tất tần tật hết, không còn một miếng xương nào trong này hết. Dạ. Cái xương trong của nó ra hết. Ôi cua không. Quá trời luôn. Kế bên là cái tỏi phi. Đây là cái tỏi phi. Nhìn mọi người không biết, không nói là không biết tỏi phi luôn á. Tại vì tỏi này mình xay, mình làm ở nhà nên là mình xay theo cái sở thích của mình. Dạ. Mình xay theo cái kiểu nhuyễn như vậy nè. Thì cái độ của cái nước lèo với cua thì nó sẽ thơm hơn. Nhưng mà nó hơi cực chút. Dạ. Không sao, nhưng mà cả nhà mà mình làm cho nó ngon là được rồi. Cả nhà nhìn thấy giống gọi là tôm cháy không? Nhìn nó nhuyễn như không có biết là tỏi luôn á. Nó là tỏi. Nó soi cận vô cũng không biết luôn, cũng chưa ra nữa. Rồi, cái chảo này khoái quá trời luôn. Nó sơ chế đã luộc rồi. Nước luộc cua. Cái nước luộc cua rồi. Rồi. Ngay đây là vừa nước luộc thịt, nước luộc tôm, nước luộc cua. Đó, thì đó để mình kết hợp vô. Dạ. Đó, kết hợp vô để mình dùng nước lèo. Có chuẩn bị với. Đây là bột bắp. Bột bắp mình
mình chuẩn bị sơ chế có mà vô cái nước lèo để mình nấu nè. Ha. Rồi. Công đoạn cuối cùng, nồi nước lèo cũng là cái phần chính cho cái tô bánh canh cua. Bột bắp giúp tăng cái độ sệt. Vô. Đây nha. Đó. Rồi trứng gà hay cả nhà. Đánh lên không là coi như đổ thẳng trực tiếp luôn. Rồi. Nước lèo sôi nè cả nhà. Ồ. Xay đánh nó ngay chỗ đổ vô luôn. Là xuống rồi nó hòa tan ra liền. Bí chiêu. Nhưng mà mọi người thấy là rất là kỹ càng từng chi tiết. Rồi cái này thấy chi tiết nhỏ vậy thôi mà có thể thấy cái sự chăm chút đó. Nó lên mây rồi đó, cái nồi lên mây rồi đó, không phải bọt đâu nha cả nhà, cái trứng nó lên mây rồi đó, đúng không? Ừ, đó, lên mây đó. Đó, sau tất cả các công đoạn quá trình thì nãy giờ tất cả các nguyên liệu đã được chất lên. Một số nguyên liệu chúng ta không có thấy trong cái quá trình, đó là trứng cút nè, chả cua nè, đó, này dưới đây là hành nè, cua nè, tôm nè. Vậy chỉ đại khái thôi chứ hình nhớ là trước là nhiều hơn vậy nữa. Rồi bây giờ mình sẽ vào trong, mình sẽ hỏi kỹ hơn về cái giá hiện tại. Đây, nói chung là hiện tại thì bánh canh cua Tuyết chị bán mang về thôi nha cả nhà, không có ngồi lại. Chưa có ngồi lại. Đúng rồi. Mình có dự định là lúc nào không chị Tuyết? Cũng 1-2 tuần nữa. 1-2 tuần. Ừ. Có 1-2 tuần cho nó, tại cũng đang thiếu nhân sự á, nên là với một phần đó là do dịch. Nói chung là về cái vấn đề bán lại á, mọi người nếu mà mọi người có theo dõi báo chí thì mọi người mới thấy là bây giờ nói chung là đa phần các quán là thứ nhất là thiếu nhân lực, thứ hai là phải đảm bảo vào các quy định của nhà nước đưa ra. Mà vẫn nhiều quán họ vẫn như chị Tuyết là cẩn thận đợi cho nên là ổn định đi mới cho ngồi ở lại. Đây là những cái hộp bán mang về. Bây giờ là cứ một hộp này là bao nhiêu chị Tuyết? 45.000. 45.000 là giá hiện tại. Đó, nhìn bên trong vậy nó mới đói bụng nè, quá trời luôn. Làm từ 7 giờ mấy sáng đến bây giờ, coi như là bây giờ là đúng 11 giờ là chị Tuyết sẽ bắt đầu bán. Đúng rồi, đúng bây giờ 11 giờ này bắt đầu chị bán. Bán cái tối luôn hả chị Tuyết? Đúng rồi, bán cái tối, bán như nào chị bán hết thì thôi à. Vẫn như cũng là ngày chay chắc là mình nghỉ ha chị Tuyết. Đúng rồi, ngày mùng 1 với lại rằm. Ngày mùng 1 với 15 âm lịch đó. Dạ. Là chị Tuyết nghỉ bán trong 2 cái ngày đó đó. Nếu như mà ai mà xem tụi mình từ những ngày đầu thì coi như là gần như là 3 năm rồi. Bây giờ mới có thời gian để quay lại chia sẻ và cũng như là ăn cái tô bánh canh cua này lại. Thì rất là nhiều khâu. Khâu này là khâu bỏ nước lèo vô bịch, phân ra từng phần. Đây nè cả nhà, đây là coi như là một cái phần mang về 45.000 là có quẩy, nước lèo. Và cái hộp này nè mọi người để ý thì là ở đây là họ sử dụng cái hộp tốt, có thể để vô microwave luôn. Đó, chúng ta không cần phải về đổ ra tô mà chúng ta bỏ này trực tiếp vô lò quay ha. Okay. Rồi, tới giờ ăn rồi, bây giờ chị Tuyết sẽ làm cho mình một tô. Phú sẽ mượn một cái chỗ ở đây để mình ngồi ăn chia sẻ cho cả nhà. Đấy, thịt. Bánh quẩy là em thấy là chị bán thêm là một cặp 3.000 hay là một cái? Dạ, một cặp. Cái đó bán chừng nào thôi, còn khách thì đó là miễn phí. Phí cho khách. Rồi.
chậm thôi ha. Thịt tôm. Đó. Tôm. Cua. Cái này là mình bán sao là trên bán cho khách là vậy ha. Dạ. Đó là mình bán vậy đó. Dạ, đúng rồi. Mình cứ làm đúng y chang là sao. Rồi. Ha. Ai. Đó, còn một nguyên liệu nữa bây giờ mà cả nhà mới thấy đó là huyết. Rồi, xong rồi. Giờ trước khi ăn mình chia sẻ lại cái thông tin quan trọng này, mọi người đừng có lướt cái đoạn này nha. Nó hơi bị rắc rối tí xíu, nhưng mà cũng dễ hiểu lắm. Là hiện tại bánh canh cô Tuyết là chưa bán ngồi ở lại. Điều thứ nhất. Điều thứ hai là khi mang về thì mới có giò cháo quẩy được tặng. Còn ăn ở lại vẫn tính 3.000. Từ đây về về sau luôn. Rõ nha. Ok, giờ Phú giờ Mèo xin mời cả nhà chúng ta cùng thưởng thức bánh canh cô Tuyết. Mọi người thấy không? Tôi 45.000 và cái quá trình chuẩn bị thì xứng đáng giá tiền. Mình sẽ thưởng thức. Mình bỏ cái bao giờ cháo quẩy vô luôn trước đi để cho nó mềm. Khi mua mang về chúng ta sẽ được cho một cái bịch ớt về. Đây là ớt ba tri cây nha. Mình có một chén nước mắm. Điều đầu tiên vẫn là nêm nước dùng sệt. Trời ơi, phải nói là lâu lắm rồi mới ăn một cái tô bánh canh cua. Nước dùng tuy là mọi người thấy là sệt đúng không, nhưng mà cảm giác ăn gần như là nó trọn vẹn cái vị nước dùng, nó không có bị cảm giác cái vị bột và nó loãng chứ không có quá sặc sệt nghe gây ngán đâu. Canh to ha. Bánh canh thường có hai dạng, một dạng là bột gạo, một dạng là bột lọc. Thì không biết là cả nhà thích ăn dạng sợi nào. Sợi bột lọc thì nó sẽ dẻo dẻo hơn. Nước lèo ngọt thanh đậm đà. Em chấm mắm chứ? Chưa. Quá đã luôn. Huyết chả cua thơm mềm, không có phải dạng chả cua này ở đây thì là không có dạng mình cắn vô nó có cái độ, nó không có cái độ sật nhiều á, mềm. Còn ngoài đợi cái nước có đó, nó thấm một chút á thì cái sợi này nó sẽ hơi nở một nhẹ, ăn vô chân tuột rất là đã. Rồi bây giờ mình ăn cái gì ta? Cua. Đây là cái cua chúng ta được xem. Rất là thơm ngọt, thịt săn. Bánh quẩy nè, thấm vô. Bánh quẩy phải thấm vô vậy nè, ăn. Đây là một điểm mà Phú thích ở đây. Đa phần mọi người đi ăn bánh canh á là bây giờ nhiều nơi họ dùng cái bánh mà lại giòn á. Đó, cái loại đó thì thường nó ăn rất giàu. Phú thì Phú thích ăn dạng giò cháo quẩy như vậy nè. Không biết có ai trùng ý tưởng với mình hay không? Đây, tới con tôm size 32, 34 chấm mắm nha. Lượng luôn. Chắc nó rồi, giật không có ra.
Cảm giác nhai cái con tôm này nó chắc thật. Âm thanh. Lô miếng cuối. Đó đã. Quá đã. Rồi cả nhà ơi, đây rửa tiền, rửa từng tờ để vui. Rồi như vậy là ngày hôm nay đã gửi đến cho cả nhà một cái gọi là quy trình chế biến bánh canh cua ở một cái tiệm rất là nổi tiếng ở chợ Tân Định này, bánh canh cua Tuyết. Như cả nhà thấy không, giờ tới giờ rồi đó, nổ đơn liên tục luôn, mỗi một xe như vậy là chợ lấy 5 phần có trở lên á. Rồi, ai đã từng ăn ở đây thì cho mình cảm nhận phía dưới nha. Và trong clip này các bạn coi cảm giác như thế nào, thích chỗ nào hay là có cái vấn đề chỗ nào, mình cứ comment ở dưới để chúng ta cùng tương tác lẫn nhau. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.